Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với một vùng đất mà chỉ cần nghe tên thôi cũng đã thấy huyền bí, đó là Tây Tạng. Hãy tưởng tượng những dãy núi tuyết trắng vươn cao chạm mây, những thung lũng trải dài bất tận và những dòng sông hồ nước trong veo lấp lánh dưới ánh mặt trời. Một khung cảnh đẹp như tranh. Nhưng có một bí ẩn ở đây mà nhiều người chưa biết đến. Đó là dù sống gần sông hồ, người Tây Tạng lại không ăn cá. Cá bơi lội đầy dưới nước mà họ lại chẳng buồn cầm cần câu hoặc là giăng lưới. Tại sao lại như vậy? Xem ảnh về Tây Tạng hoặc may mắn hơn là được đặt chân đến nơi này, chắc chắn bạn sẽ bị hút hồn bởi những dòng sông uốn lượn và những hồ nước đẹp mê mẩn. Đầu tiên phải kể đến Nhã Lỗ Tạng Bố Giang, con sông dài nhất Tây Tạng, bắt nguồn từ ngọn núi Kailash linh thiêng, trải qua hàng trăm km trước khi đổ xuống Ấn Độ, nơi nó trở thành sông Brahmaputra nổi tiếng. Rồi còn hồ Jamrok, một trong tam hồ linh thiêng với mặt nước xanh ngọc bích như một viên ngọc giữa cao nguyên. Hay hồ Napso, hồ nước mặn cao nhất thế giới, lộng lẫy đến mức ai nhìn cũng phải trầm trồ. Những nơi này không chỉ đẹp mà còn đầy sức sống. Dưới dòng nước trong veo, cá bơi lội tung tăng. Có cá nhỏ xíu lấp lánh như ánh bạc, có con to béo, trông cũng rất ngon mắt. Nếu ở Việt Nam, chắc chắn người dân đã thả lưới cầm cần, rồi tối về làm một bữa cá nướng thơm lừng. Nhưng ở Tây Tạng, mọi chuyện lại khác. Người dân nhìn cá bơi qua rồi để yên. Họ không đụng đến, không bắt, không ăn. Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao lại kỳ lạ như vậy? Cá đầy ra đấy mà không ăn thì có phải là quá phí hay không? Nhưng sự thật là đằng sau những chuyện này không phải vì người Tây Tạng không biết cách bắt cá, mà còn vì một lý do sâu xa hơn rất nhiều. Để hiểu được, chúng ta cần phải đào sâu vào trái tim của Tây Tạng, đó chính là niềm tin và văn hóa của họ. Nói đến Tây Tạng mà không nhắc đến Phật giáo thì chẳng khác nào một thiếu sót. Phật giáo Tây Tạng là linh hồn của vùng đất này, thấm sâu vào từng hơi thở, từng hành động của người dân, thành kim chỉ nam cho cả dân tộc. Từ đó các tu viện mọc lên khắp nơi, những lá cờ cầu nguyện phấp phới trên núi và tiếng chuông chùa vang vọng giữa thung lũng. Trong Phật giáo có một nguyên tắc bất di bất dịch, đó là không sát sinh, mà công đức của họ bị ảnh hưởng. Mà nghiệp xấu thì sao? Nó sẽ kéo họ xuống những kiếp sau khổ sở hơn. Ngược lại, nếu sống lương thiện, tránh sát sinh, họ sẽ tích được công đức, giúp linh hồn mình tái sinh vào một cuộc đời tốt đẹp. Thế nên, khi đứng cạnh sông, cạnh hồ nhìn cá bơi qua, người Tây Tạng không nghĩ đây là một bữa ăn ngon lành, và họ nghĩ đây là một sinh mệnh và phải để cho nó sống. Nghe thì lạ, nhưng với họ, đó là việc hiển nhiên, giống như việc chúng ta hít thở vậy. Nhưng không chỉ là chuyện tôn giáo, còn một lý do khác liên quan đến chính dòng sông và những chiếc hồ mà cá sinh sống. Nếu bạn nghĩ sông hồ ở Tây Tạng chỉ là nguồn nước bình thường thì bạn đã nhầm. Với người Tây Tạng, thiên nhiên không chỉ là cảnh đẹp để ngắm, mà còn là nơi trú ngụ của các vị thần và linh hồn. Hãy lấy hồ Jamrok làm ví dụ. Hồ này nằm ở độ cao hơn 4.400 m, được bao quanh bởi những ngọn núi tuyết trắng. Người dân tin rằng đây là nhà của một nữ thần Phahmo, vị nữ thần quan trọng bậc nhất trong Phật giáo Tây Tạng. Họ kể rằng nếu hồ này cạn khô, cả vùng này sẽ gặp đại họa. Vì vậy mọi thứ trong hồ, từ giọt nước, viên đá đến con cá đều mang theo sức mạnh tâm linh. Rồi cả sông Nhã Lỗ Tạng Bố Giang. Con sông này không chỉ là khởi nguồn sống của mặt vật chất mà còn là mạch máu tinh thần của Tây Tạng. Người dân tin rằng nó được bảo vệ bởi các vị thần núi và thần nước. Có một truyền thuyết kể rằng ngày xưa một nhóm người ngoại tộc đến đây và cố đánh bắt cá trên sông. Và kết quả là một trận bão tuyết bất ngờ ập đến, cuốn trôi tất cả lưới và thuyền của họ. Từ đó không ai dám động đến cá nữa vì sợ làm phật lòng các vị thần. Hồ Napso cũng không kém phần huyền bí. Với mặt nước lấp lánh, hồ này được gọi là hồ trời, nơi giao thoa giữa đất và trời. Người dân thường đến đây hành hương, cầu nguyện và thả cờ cầu nguyện xuống nước. Họ tin rằng cá trong hồ là người hầu của các vị thần, nên bắt cá chẳng khác nào xúc phạm thần linh. Mà xúc phạm thần thì hậu quả sẽ ra sao? Có thể là hạn hán, bão tố hay bệnh tật cho cả một cộng đồng. Thế nên họ thà nhịn đói còn hơn là mạo hiểm. Đến đây chắc bạn sẽ thắc mắc, thế không ăn cá họ ăn gì để sống trên một vùng đất khắc nghiệt như vậy? Tây Tạng đúng không phải là nơi dễ dàng để kiếm ăn. Độ cao hơn 4.000 m, không khí lạnh và khô, đất đai thì cằn khô, cây trồng khó mọc. Vậy mà người Tây Tạng vẫn sống khỏe từ đời này sang đời khác. Bí quyết ở đâu? Hãy gặp siêu anh hùng của họ, đó là bò giác. Bò giác là trái tim trong cuộc sống của người Tây Tạng. Loài này không chỉ khỏe mạnh, chịu được cái lạnh cắt da cắt thịt mà còn là một kho thực phẩm di động. Thịt bò giác được phơi khô thành thịt bò khô, dai dai, thơm lừng, ăn kèm với trà bơ, một loại trà đặc biệt pha từ trà đen, bơ giác và chút muối. Rồi cả sữa giác nữa. Người Tây Tạng dùng sữa để làm phô mai. Loại phô mai này cứng như đá, nhai mỏi hàm, nhưng để được cả năm mà không hỏng, hoàn hảo cho vùng đất xa xôi. Ngoài ra, họ trồng lúa mạch, rang lên tạo thành một thứ bột riêng. Đây là món ăn quốc dân ở đây, trộn với trà bơ, nặn thành cục, ăn đơn giản mà no lâu.
Có khi họ còn làm bánh từ nó nữa, nướng trên bếp lửa, vừa nóng vừa thơm. Vậy tại sao cá thì không ăn mà bò thì họ lại ăn? Điểm mấu chốt nằm ở đây. Cá không phải nguồn sống thiết yếu của người Tây Tạng. Dưới sông hồ, cá có thể bơi lội tự do, không ảnh hưởng đến cuộc sống của họ. Họ không phụ thuộc vào cá như cách họ phụ thuộc vào bò giác. Hơn nữa, như chúng ta đã kể, sông hồ ở Tây Tạng thường được xem là linh thiêng và là nhà của các vị thần. Bắt cá chẳng khác nào xâm phạm lãnh địa thần linh, mang lại rủi ro cho cả cộng đồng. Trong khi đó, bò giác là gia súc họ nuôi, được chăm sóc như một phần của gia đình. Việc giết mổ được kiểm soát chặt chẽ, không làm xáo trộn sự cân bằng tâm linh. Vì vậy, việc ăn thịt bò giác không chỉ là chuyện ăn uống mà còn là sự sống còn. Nhưng họ không giết bừa bãi. Người Tây Tạng rất tiết chế, họ thực sự chỉ mổ bò khi cần. Ví dụ khi con vật đã già, không còn sức cày kéo, hoặc khi đàn quá đông mà nguồn cỏ thì không đủ nuôi. Sau đó thì họ tận dụng mọi thứ, thịt để ăn, da làm áo, xương làm dụng cụ, không có gì bị lãng phí. Và quan trọng nhất, mỗi lần giết bò giác, họ đều làm lễ cầu siêu, cảm ơn con vật đã hy sinh cho họ. Điều này khác hẳn với việc đánh cá, thứ mà họ không cần để sống, nên không đáng để tạo nghiệp. Ẩm thực Tây Tạng không hoa mỹ, không cầu kỳ như món Âu hay món Á chúng ta hay thấy, nhưng nó thực dụng, phù hợp với môi trường sống khắc nghiệt. Cá dù có sẵn dưới lòng sông lại không nằm trong thực đơn, một phần vì tôn giáo và tín ngưỡng như chúng ta đã kể, nhưng cũng vì họ không cần. Từ hàng thế kỷ, họ đã quen với lối sống dựa vào bò giác, dê, cừu và lúa mạch. Cá với họ giống như một người bạn để ngắm, chứ không phải là thịt để mà ăn. Nghe đến đây, có lẽ sẽ nhiều người thắc mắc, vậy những nơi khác thì sao? Những người sống gần sông hồ thì có ăn cá hay không? Đương nhiên là ở Việt Nam, cá sông là món ăn quen thuộc, nào là cá nướng, cá kho hay vân vân và vân vân. Hay ở châu Phi như sông Nin hay hồ Victoria, cá cũng là nguồn sống chính của hàng triệu người. Người dân ở đó đánh bắt cá, phơi khô, bán ở chợ làm đủ món. Nhưng ở Tây Tạng, mọi chuyện vẫn đi theo hướng khác. Nếu so với một số bộ tộc châu Phi như là người Maasai ở Kenya hay Tanzania, bạn cũng sẽ thấy điểm tương đồng. Người Maasai cũng không ăn cá dù sống gần sông hồ. Với họ thực phẩm là thịt, sữa từ bò, dê giống người Tây Tạng với bò giác. Nhưng khác ở chỗ, họ tránh cá vì truyền thống chăn nuôi, còn người Tây Tạng là vì niềm tin tôn giáo. Như vậy là chúng ta đã đi qua một hành trình dài, từ những dòng sông uốn lượn, những hồ nước xanh ngọc đến những bàn ăn không có cá của người Tây Tạng. Lý do họ không ăn cá không đơn giản là không thích hay không cần, mà cả là một câu chuyện về niềm tin Phật giáo. Với sự kính trọng với thiên nhiên và lối sống hòa hợp với môi trường, dù sống ở nơi khắc nghiệt, họ vẫn tìm ra cách để tồn tại mà không cần dựa vào nguồn tài nguyên sẵn có dưới nước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.